sang đây. Có lẽ ở những video trước chắc hẳn các bạn cũng đã biết khá nhiều về những tính năng ứng dụng mà tìm việc 365.vn mang lại cho ứng viên rồi đúng không nào? Thế nhưng nếu như bạn là nhà tuyển dụng thì sao? Có những tính năng ứng dụng gì mà tìm việc 365.vn có thể giúp bạn tìm kiếm ứng viên một cách dễ dàng và nhanh chóng nhất? Hãy cùng Thùy Trang khám phá về chủ đề này ngay trong video ngày hôm nay nhé! Tại tìm việc 365.vn thì ngoài các tính năng là tìm kiếm hồ sơ một cách nhanh chóng thì các nhà tuyển dụng còn có thể trải nghiệm vô vàn những đặc quyền khác mà chỉ có ở tìm việc 365.vn. Thứ nhất, xem hồ sơ ứng viên miễn phí. Thứ hai, đăng tin tuyển dụng miễn phí. Thứ ba, tìm thông tin ứng viên quanh đây. Nhưng trước khi có thể trải nghiệm những tính năng này thì hãy tiến hành tạo tài khoản của người tìm việc trên tìm việc 365.vn trước nhé. Để có thể tạo tài khoản của nhà tuyển dụng, bạn tiến hành theo các bước sau. Đầu tiên, trên giao diện của trang chủ tìm việc 365.vn, bạn di chuyển chuột sang bên phải trên cùng của màn hình và kích vào mục đăng ký, chọn nhà tuyển dụng. Sau đó, bản hệ thống cũng sẽ hiện ra một bảng yêu cầu thông tin của nhà tuyển dụng. Bạn hãy hoàn thành bản đăng ký này. Một lưu ý mà bạn phải cần chú ý đến đó là để có thể đăng ký được tài khoản thành công và nhanh chóng nhất thì bên cạnh việc điền đầy đủ các thông tin theo mẫu đăng ký thì bạn cũng cần phải đảm bảo độ chính xác tuyệt đối với những thông tin mà mình cung cấp, đặc biệt là số điện thoại email. Khi đã hoàn thành được thông tin trên, bạn tích V vào ô nhận thông báo và kích chuột vào mục đăng ký để hệ thống có thể cập nhật những thông tin của bạn. Sau khi tiếp nhận thông tin trong mẫu đăng ký nhà tuyển dụng, hệ thống của tìm việc 365.vn sẽ xác nhận và gửi địa chỉ email của bạn để xác minh. Nên trường hợp nếu tên email không đúng hay tài khoản đó không còn sử dụng nữa thì đồng nghĩa với việc đăng ký tài khoản của nhà tuyển dụng trên tìm việc 365.vn cũng sẽ không thể thành công. Sau khi đã hoàn thành xong việc đăng ký tài khoản rồi thì hãy cùng Thùy Trang khám phá ra những tính năng ứng dụng mà chỉ có trên tìm việc 365.vn dành riêng cho ứng viên của mình nhé. Nếu như ở nhiều trang tuyển dụng khác, việc xem hồ sơ của ứng viên làm bạn mất khá là nhiều thời gian và chỉ được thực hiện khi đã đóng một khoản phí nhất định nào đó mà còn chưa biết được ứng viên đó có phù hợp với lại vị trí công việc của mình đề ra hay không, thì tại tìm việc 365.vn các nhà tuyển dụng có thể xem trước những thông tin của ứng viên mà hoàn toàn không phải trả bất kỳ một khoản phí nào cả. Để thực hiện việc xem những thông tin về ứng viên miễn phí, bạn tiến hành theo những bước sau. 1. Trên giao diện trang chủ của tìm việc 365.vn, bạn kích vào mục tìm ứng viên và kéo xuống dưới. Tại đây sẽ có khá nhiều các hồ sơ ứng viên trong từng vị trí mà ứng viên đó muốn ứng tuyển. 2. Khi đã chọn được một ứng viên mà bạn cảm thấy chú ý và muốn xem chi tiết về thông tin hồ sơ của ứng viên đó, thì trên vị trí công việc mà ứng viên đó muốn ứng tuyển, bạn kích chuột phải và chọn mở liên kết trong tab mới, hay cũng có thể kích chuột trái để chọn trực tiếp. Sau khi xem xét kỹ hồ sơ và cảm thấy ứng viên đó hoàn toàn có khả năng với vị trí mà mình đã tuyển thì bạn sẽ tiến hành lưu hồ sơ và xem chi tiết thông tin liên hệ của ứng viên. Ở phần này, với mỗi bộ hồ sơ ứng viên được xem chi tiết thì số điểm quy đổi của nhà tuyển dụng sẽ là 1 điểm. Bởi thế mà lượng điểm càng cao cũng đồng nghĩa với hồ sơ ứng viên mà nhà tuyển dụng tiếp cận càng nhiều. Bên cạnh những tính năng xem hồ sơ ứng viên miễn phí thì đăng tin tuyển dụng miễn phí cũng được xem là một trong những tính năng ưu việt của tìm việc 365.vn dành cho các nhà tuyển dụng. Để thực hiện các tính năng đăng tin tuyển dụng miễn phí như vậy thì bạn hãy tiến hành làm theo các bước sau. Khi đã đăng nhập, trên giao diện dành cho nhà tuyển dụng, bạn di chuyển chuột về bên trái màn hình và kích chuột vào mục đăng tin, chọn đăng tin mới. Bước 1. Hoàn thành bản thông tin. Điền đầy đủ những thông tin về nhu cầu tìm ứng viên của đơn vị bạn như vị trí công việc đăng tuyển, địa điểm làm việc cũng như các yêu cầu về công việc và ứng viên. Đây là một trong những bước quan trọng để các ứng viên có thể xác định được xem bản thân mình có phù hợp với công việc của đơn vị bạn hay không. Vì thế, hãy trình bày nó thật chi tiết. Bước 2. Kiểm tra lại thông tin liên hệ. Tất nhiên, ở bước này, thông tin liên hệ của bạn cũng sẽ được hệ thống của tìm việc 365.vn để sẵn ở mục thông tin liên hệ. Thế nhưng, bạn cũng đừng quên xem xét kỹ lại để đảm bảo nó chính xác cho các ứng viên có thể liên hệ với bạn một cách nhanh nhất. Bước 3. Kích chuột vào mục đăng tin để cập nhật thông tin tuyển dụng của bạn lên hệ thống. Như vậy, thông tin tuyển dụng của bạn đã được đăng tải thành công trên tìm việc 365.vn. Nếu như ở những website tìm kiếm khác thì việc tìm đủ số lượng ứng viên có lẽ là một
Để thực hiện cách lọc ứng viên, bạn tiến hành làm theo những bước sau. Bước 1. Trên giao diện trang chủ, bạn kích chuột vào mục Tìm ứng viên. Lúc này, giao diện thanh tìm kiếm của tìm việc 365.vn sẽ hiện ra cho bạn hai mục, đó là ngành nghề và tỉnh thành. Hãy chọn một ngành nghề và tỉnh thành mà đơn vị bạn muốn tuyển. Sau đó, bạn nhấp chuột vào ô Tìm kiếm để thực hiện tìm ứng viên. Ví dụ, vị trí công việc mà đơn vị bạn muốn tuyển là nhân viên kinh doanh tại Hà Nội thì trên ngành nghề bạn chọn nhân viên kinh doanh, trên thanh tỉnh thành bạn chọn Hà Nội và kích vào ô tìm kiếm. Ngay sau đó thì hệ thống của site tìm việc 365.vn sẽ hiển thị cho bạn những hồ sơ ứng viên đang có nhu cầu tuyển những công việc liên quan đến vị trí nhân viên kinh doanh tại Hà Nội. Bước 2. Để có thể tham khảo hồ sơ thông tin chi tiết của ứng viên mà bạn cảm thấy phù hợp, bạn kích chuột vào vị trí mà ứng viên đó tuyển dụng. Hệ thống của tìm việc 365.vn sẽ hiện ra cho bạn những chi tiết về hồ sơ cũng như thông tin của ứng viên đó. Tại tìm việc 365.vn thì sẽ có nhiều gói dịch vụ khác nhau mà nhà tuyển dụng có thể từ đó mà tham khảo và lựa chọn cho mình. Tuy nhiên trong đó sẽ gồm 3 gói dịch vụ chính như là: thứ nhất, gói niềm tin. Tùy thuộc vào giá trị mỗi gói niềm tin thì cũng sẽ có những tính chất và những ưu điểm khác nhau. Đối với gói niềm tin thì nhà tuyển dụng có thể để đến 3 mức độ chọn, đó là kim tin ở trang chủ này, kim tin ở trang ngành, kim tin theo thương hiệu. Riêng với gói kim tin ở trang chủ thì số lượng ứng viên xem tin có thể lên tới từ 20 đến 30.000 lượt xem trên một ngày. Thứ hai, đó chính là gói lọc hồ sơ. Nếu như ở các website tìm việc khác thì nhà tuyển dụng phải mất từ 5 đến 15 điểm, nhưng tại tìm việc 365.vn thì chỉ cần 1 điểm là nhà tuyển dụng đã có thể xem được hồ sơ của ứng viên rồi và sẵn sàng hoàn lại điểm nếu như mà nhà tuyển dụng gặp phải những trường hợp như là ứng viên đã có việc rồi hay là sai số điện thoại. Thứ ba, các gói combo lọc hồ sơ, niềm tin hướng dẫn. Một trong các giải pháp được coi là sự kết hợp giữa 2 trong 1, không chỉ giúp nhà tuyển dụng tiết kiệm được chi phí mà hiệu quả đem lại cũng gấp đôi đến 2 lần cách thông thường. Bên cạnh những gói dịch vụ thông thường như ở trên tìm việc 365.vn thì cũng có thêm những tiện ích và những gói khác để đem lại hiệu quả hơn, có thể kể đến như là tuyển dụng thuê hay là banner tuyển dụng. Tất nhiên là ở mỗi gói dịch vụ thì nhà tuyển dụng cũng sẽ có những mức ưu đãi và những quyền lợi khác nhau, và để có thể tham khảo một cách chi tiết về những gói dịch vụ cũng như đăng ký sử dụng này thì bạn có thể thực hiện theo những cách sau. Đầu tiên, trên giao diện trang chủ của tìm việc 365.vn, bạn kích chuột vào mục bảng giá. Tại đây, giao diện của trang lúc này sẽ hiện ra danh sách của 9 danh mục dịch vụ cho bạn tham khảo. Để có thể tham khảo chi tiết quyền lợi cũng như ưu đãi của từng gói, hãy kích vào mục xem chi tiết ở cuối mỗi gói dịch vụ và kích chuột vào sử dụng dịch vụ này nếu như bạn đã cảm thấy vô cùng ưng ý với gói dịch vụ này rồi. Nếu như với những chia sẻ vừa rồi của mình mà các bạn vẫn chưa hiểu rõ được các dịch vụ của tìm việc 365.vn thì có thể liên hệ tới hotline của tìm việc 365.vn với số điện thoại 1900 633 682 để được các chuyên gia tư vấn luôn sẵn sàng túc trực và trả lời các thắc mắc của bạn bất kỳ lúc nào. Bên cạnh việc đăng tin và sử dụng các dịch vụ tại tìm việc 365.vn thì bạn cũng cần phải nắm được những đặc quyền của site để có thể bảo vệ được tối ưu nhất các quyền lợi của mình. Mỗi ngày, các tài khoản của nhà tuyển dụng sẽ được tặng thêm 1 điểm được tính từ 12 giờ đêm. Tuy nhiên thì số điểm này sẽ không được cộng dồn mà sẽ chỉ được sử dụng trong ngày. Tức là có nghĩa nếu số điểm cộng ngày hôm nay mà bạn không dùng tới thì ngày mai số điểm cộng sẽ không được dồn thành 2 hay 3 mà nó sẽ vẫn giữ nguyên ở mức 1. Nếu như ở nhiều các trang khác, việc đăng tin tuyển dụng còn gặp khá nhiều các quy định cũng như các giới hạn khác nhau, khiến cho tỷ lệ tiếp cận được nguồn ứng viên tiềm năng của đơn vị tuyển dụng sẽ không đạt kết quả cao, như là mỗi ngày chỉ được đăng tin 1 lần, hay thậm chí là mỗi đơn vị tuyển dụng chỉ đăng tin được 1 lần trong ngày và 1 trang duy nhất. Thì ở tìm việc 365.vn, việc đăng tin tìm kiếm ứng viên sẽ hoàn toàn không bị giới hạn. Trong đó, mỗi ngày nhà tuyển dụng sẽ được đăng tin tối đa là 6 lần và mỗi lần cách nhau 6 giờ, và cứ thế sẽ diễn ra với những trang tiếp theo mà không bị giới hạn. Bởi vậy, bạn hoàn toàn có thể yên tâm và không phải lo lắng về việc ứng viên sẽ không thể nhìn được tin của mình. Trong quá trình tuyển dụng của mình thì chắc hẳn nhiều nhà tuyển dụng sẽ không khó tránh khỏi những trường hợp như là ứng viên bỏ dở vì địa điểm làm việc cách quá xa, khiến cho các đơn vị tuyển dụng vừa mất thời gian mà vẫn không tìm được ứng viên như ý. Nắm bắt được những khó khăn này, tính năng tìm ứng viên quanh đây của tìm việc 365.vn đã ra đời với sự kết hợp cùng với lại bản đồ vệ tinh giúp các
ứng viên gần nhất với đơn vị của mình và giảm thiểu tối đa tỷ lệ ứng viên bỏ việc giữa chừng. Tìm kiếm ứng viên quanh đây cũng được xem là một trong những tính năng vượt trội của tìm việc 3.5.vn so với những website tìm việc khác. Và để thực hiện được tính năng tìm ứng viên quanh đây, bạn thực hiện những thao tác sau. Bước 1. Sau khi đăng nhập tài khoản nhà tuyển dụng trên giao diện trang chính, bạn đưa chuột về phía bên trái và chọn mục Tìm ứng viên quanh đây. Bước 2. Để hệ thống có thể định vị được chính xác về vị trí đơn vị của mình và trả về kết quả những ứng viên có vị trí gần nhất, bạn cần đảm bảo nhập liệu chính xác những thông tin sau: tên công việc, ngành nghề muốn tìm ứng viên, vị trí của đơn vị mình và đặc biệt phạm vi bán kính mà bạn muốn tìm ứng viên tối đa là bao xa. Sau đó bạn kích tiếp vào ô tìm kiếm. Hệ thống của tìm việc 365.vn sẽ phân tích và trả về cho bạn những thông tin về ứng viên có vị trí gần bạn nhất. Bước 3. Trên những icon được tô hình màu đỏ trên vị trí bản đồ, bạn ấn xem chi tiết để có thể chọn ra được những ứng viên phù hợp nhất với những yêu cầu công việc đơn vị mình. Không phải bất cứ nhà tuyển dụng nào cũng có thể dễ dàng tìm được nguồn ứng viên phù hợp, đặc biệt là với những bạn sinh viên mới ra trường, chưa có quá nhiều kinh nghiệm thực tế và việc thiếu kỹ năng phỏng vấn ứng viên hay là không biết cách trình bày mẫu thư mời ứng viên đến phỏng vấn như thế nào là những trường hợp không khó gặp hiện nay. Và nếu như bạn cũng đang trong trường hợp như thế thì đừng quá là lo lắng nhé, bởi vì trên tìm việc 365.vn bạn cũng có thể để dễ dàng trau dồi cho mình các kỹ năng này trong chuyên mục kỹ năng nhân sự. Để có thể khám phá được tính năng của thư mục này, bạn có thể thực hiện các thao tác như sau. Đầu tiên, khi đăng nhập vào tài khoản nhà tuyển dụng trên giao diện chính, bạn đưa chuột về phía bên trái và chọn mục Kỹ năng nhân sự. Tại đây sẽ có 4 điều nhỏ cho bạn lựa chọn, bao gồm: bộ đề nhân sự là nhóm list danh sách những câu hỏi thường được các nhà tuyển dụng sử dụng để đánh giá ứng viên một cách chính xác nhất trong buổi phỏng vấn của mình. Mẫu văn bản hành chính nhân sự bao gồm những mẫu văn bản thường được sử dụng trong hành chính nhân sự. Tra cứu lương, đây là một trong những tính năng khá hữu dụng giúp nhà tuyển dụng có thể tra cứu mức lương của đơn vị mình so với những đơn vị khác. Góc công sở là tập hợp những câu chuyện nhỏ mang thông điệp đặc sản của môi trường công sở. Ngoài ra, bên cạnh đó, tìm việc 365.vn cũng có một số thư mục khác như là gửi mail marketing. Đây là một trong những thư mục hỗ trợ bắt việc cho bạn trong công tác tuyển dụng của mình đấy. Đầu tiên, sau khi đăng nhập tài khoản nhà tuyển dụng trên giao diện chính, bạn đưa chuột về phía bên trái và chọn mục Gửi mail marketing. Ngay trên giao diện của site lúc này sẽ hiện ra các mẫu thư gửi ứng viên. Trên đây là một số những chia sẻ của Thùy Trang về chủ đề hướng dẫn nhà tuyển dụng tìm ứng viên trên tìm việc 365.vn. Hy vọng rằng qua những chia sẻ trong video ngày hôm nay đã có thể giúp các bạn dễ dàng hơn trong việc khám phá những điều thú vị mà tìm việc 365.vn dành riêng cho nhà tuyển dụng của mình. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi về video này. Xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.